nhớ buồn. Làm con phải hiểu em ơi, hãy nhớ năm xưa những ngày còn thơ, không ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành. Người ơi đừng quên công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi trên đời nhớ công người nuôi dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ta. Uống nước nhớ làm con phải hiểu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Làm con phải hiểu em ơi, hãy nhớ năm xưa những ngày còn thơ, không ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành. Người ơi đừng quên công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời nhớ công người nuôi dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ta. Uống nước nhớ nguồn làm con phải hiểu, công cha lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời mẹ êm ái như đông lúa chiều dì dào, tiếng ru bên thềm trăm tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ, lời ru man mát bên như sao diệu dàng.
hiền vui thương biết bao. Thương con khuya sớm bao tháng ngày lặn lội reo neo nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió không quản thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền, ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đềm mẹ hiền nắm bài hạng hoa giáng ngày 19 tháng 8 năm nhâm dần.
chung nguyện chư Phật người xuống thì từ hộ tiếp đón hồn vãng sanh tịnh độ chẳng im lìm nhìn hàng chân.
dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về. Nhớ hoài năm nào mẹ giang nắng dãi nắng dầm sương, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn vẫn buồn từng đêm. Những khi gió lạnh bên nhà tranh nghèo ấm êm từng thương. À thank you.
an an. Lòng tin con mình xứng thành người dân. Chiều chiều bên líp lều tranh, mẹ tôi đứng đợi đàn con. Trước gió tóc trắng loa xòa, đôi mắt dịu hiền như bể tình thương. Lòng Bồ Tát Ôn Dạ Tát Đại Chứng Minh.
thử nhất biện hương ri sắc mi thông thị chưa thị giả đưa linh bắt mùi liễu liễu thượng minh siêu hồ nhật nguyệt quan qua hàm đẳng thái hư chi lượng thiên cúng thức ca điều ngự thứ cúng tịnh độ linh sơn vô lượng thánh hiền quan giái quốc hoàng công thanh yếu nữ hoàng thị ngọc anh hiếu thức trần thị sắc hoàng thị thu nội tôn phạm ái xuân phạm ái bảo phạm công thắng quách hiếu nghĩa phạm thị hồng hạnh quách hải đăng phạm quách gia khôi lê văn thành nguyễn văn hải lê văn trọng lê thị ngọc văn lê thị bé lê thị loan nguyễn văn bình nguyễn thị hải văn hiệp tan chủ đảng thiết lễ kỳ siêu linh phánh lê thị năm nguyên sanh kỷ thủ hưởng thọ trần thế 74 tuổi đại hạn thác lập ngày 19 tháng 8 năm nhâm dần kỳ nguyện hương linh thừa ta bảo được thân hóa nghe cân tóc khó ưu đồ siêu sanh tịnh đồ hương song đảnh báo giới định huệ hương giải thoát chi kiên quý không lường ngào ngạt khắp muôn phương thanh tịnh tâm hương đệ tử nguyện cúng dường Nam Mô Hương Cúng Dường Bồ Tát Nam Mô Hương Dân Cái Bồ Tát Nam Mô Chứng Minh Sư Bồ Tát Ma Tát Khi Thân Thanh Lá Nam Mô Thập Phương Thượng Bồ Tát Bảo Tát Đây Viết Nhân Nhì Tán Chủ Kiên Thành Chư Thân Thủ Nha Sư Thiết Lệ Kỳ Siêu Phong Kinh Du Lan Bao Hiếu Ngõ Hầu Kỳ Siêu Linh Cổ Bà Thanh Đệ thị năm hoan sanh kỳ sầu ứng thọ trần thấy bảy mươi tuổi đại hạn thất lâm ngày 19 tháng 8 năm nhâm dần kỳ nguyện hương linh thừa tam bảo được thân bái như biết con nó mê đồ siêu sanh tịnh độ nhất tâm thượng đà già tội giới tiêu nguyện hương linh đắc độ cao siêu kỳ giả quý hàng chín lần phổ nguyện siêu dương ấy ấy là lắm bao giờ chúng sanh tình dương không còn nữa mẹ đã xa rồi
xưa ngõ vắng bóng mẹ in dài. Mẹ không còn nữa để con nhắc mẹ niệm Phật đi chùa cũng như bà nội. Mẹ không còn nữa cho con vui sướng nụ cười hồn nhiên bao dung đức độ. Mẹ không còn nữa để con trở về ngồi ôm gối mẹ nghe chuyện ngày xưa. Mẹ không còn nữa để con trở về ngồi ôm gối mẹ nghe chuyện ngày xưa.
Trong giấc ngủ hàng đêm, con mơ thấy những đóa hồng lung linh, những đóa hồng thơm ngát phủ kín giấc ngủ của con. Mẹ ơi, phải chăng đó là những đóa hoa tình yêu mà mẹ lúc nào cũng muốn dành cho những đứa con yêu của mình? Hạnh phúc biết bao nhiêu khi con còn có mẹ trên đời. Dù đi đâu, về đâu, con cũng mang trong tim mình những đóa hồng tươi thắm nhất, những cánh hoa hồng dịu thơm, ân cần, như vòng tay mẹ suốt đời ôm con vào lòng và hôn lên mái tóc xanh của chúng con. Một bông hồng cho em, một bông hồng cho anh, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ, để lòng vui sướng hơn. Dù mai này mẹ hiền có mất đi như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, ngỡ đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền, mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng cho
mẹ, mẹ là bài hát, thần tiên là bóng mơ trên cao, là mắt sáng trăng sao, là anh đưa trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lòng mía ngọt ngào, mẹ, mẹ là nai chuối buồn cao, là tiếng rẽ đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương.
Thân ơi, số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai gian khó, mai xa kiếp con người về với cát bụi mờ thì cũng đều đổi tay trắng. Đời là phụ du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đáng có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa, vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ, ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng hối tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân ai. Dù ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau, hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đáng có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa, vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ, ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi
xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng hối tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân ai. Để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng hối tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân ai. Thank you.
Thank you.
con xin gửi đến cha mẹ những lời nói từ trái tim mà con ấp ủ với lâu. Càng lớn lên, con càng hiểu rằng công ơn, tình thương cha mẹ dành cho con sâu đậm bao nhiêu. Những tháng ngày gian nan cực khổ, mẹ cha nuôi con khôn lớn, con luôn ghi nhớ mãi suốt đời. Con vì con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con được là bao. Năm dài tháng rộng gian nan nuôi đàn con khôn lớn nên người, ân tình sâu đậm mẹ cha thương con vô bờ vô bờ. Công cha như núi cao vời, nghĩa mẹ như nước biển khơi dài. Nhớ con ốm đau, mẹ thương con thức trắng đêm thâu. Nay con về đây bao năm ngược xuôi, con ba thăm lại mẹ cha, đêm ngày mong chờ tin. Ơn cha nghĩa mẹ con đơn được là bao. Bây giờ con đã về đây, nhưng mẹ cha nơi chinh suối chân mây, ơn sâu nghĩa nặng là đây, con luôn ghi nhớ trong lòng. Đạm con sâu trọn đời. Sâu trọn đời.
thưa ông, họ tan cùng toàn thể tan gia quý vị. Hôm nay ban y tế định bình thường chúng tôi khu phố 4, phường Văn Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai nhận được bánh bà bố của bà Lê Thị Năm quá giảng. Bà Lê Thị Năm là chị của hội viên phó ban Lê Văn Thành. Do đó ban y tế tỉnh Bình Thiện chúng tôi có sắm lễ còn hương đăng hoa quả và một số hiện kim của toàn thể hội viên đóng góp để đến trước linh cữu bà thắp ba nén hương cầu nguyện vong linh cho người quá cố sống được siêu thoát. Và trong lúc tiến hành lễ cúng, chúng tôi cũng xin chánh quyền sở tại cho chúng tôi được sử dụng ba món gồm cảnh lệnh, chiên và trống cho lễ cúng thiên thần long trọng. Và trong lúc tiến hành lễ cúng, tôi cũng xin được sự hỗ trợ của toàn thể ban nhạc cho lễ cúng thiên thần long trọng. Và sau hết, chúng tôi cũng xin gia đình tang gia quý mến nhận cho cái lễ này để chúng tôi tiến hành lễ cúng. Xin thành thật cảm ơn. Kính thưa thầy quý ban, hôm nay thì bắt đầu là tôi xin nhận lễ này, mời xin mời hiệu cúng. Thank you.
qua đời này cúng, tôi xin một cái lễ bái quan và có gì xin thứ lỗi cho gia đình chúng tôi. Kêu ai có tay nó cho mừng. Lại đau về đây chứng minh công đức tiếp theo cuộc đời hóa giảng hương lên màu tâm thầy năm sanh Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trần đại tài bốn tuổi quá dân ngày mười chính năm tám năm nhâm dần mạng thời ta tới như chốn biển hồn thừa tương phật lực bắt đỏ địa một thừa tương pháp lực bắt đỏ nga quy thừa tương pháp lực bắt đỏ đại tâm môn trang họ còn chúng ngu đồ tâm khi dài thấu sư nguyện đức quan âm ngài địa tạng tiếp dẫn Thank you.
thân thành cảm tạ chính quyền địa phương, quý ban ngành đoàn thể, ban y tế và bệnh viện, công ty may mắn mang thuộc chung cùng toàn thể ông bà cô bác nội ngoại gia đình xuôi gia tham gia đã đến thăm hỏi che buồn thúng thiếu cho chị mẹ bà chúng tôi là bà Lê Thị Năm hưởng thọ 74 tuổi. Và trong lúc tham gia tổ chức mấy ngày tang lễ, không khỏi thiếu sót có những điều sắp lễ, xin toàn thể quý vị ông bà cô bác niệm tình tha thứ cho gia đình chúng tôi. Và để đến những chấn tâm và nãy gia đình chúng tôi xin hai xã để gọi là đền ơn đáp nghĩa. Gia đình tang gia chúng tôi cũng xin mời toàn thể quý vị sau khi đưa linh cữu bà về nơi an nghỉ cuối cùng, cũng xin mời toàn thể quý vị bà con cô bác anh chị em quay lại gia đình dùng dưới gia đình chúng tôi một chén cơm đầy đủ gọi là đền ơn đáp nghĩa. Xin thành thật cảm ơn. Và đã đến giờ chúng tôi gia đình tăng gia cũng xin thỉnh cái lễ bái quan bình bình hè.
đại hội mai tụ sư. Trước đó đại thần cũng không hôn tập ý, sau cũng hầu hôn hầu quả chứ người ta được lại. Cuối cùng cũng rất trình hình tập ý. Thôi giờ 28, là cái lễ của ta, hậu quang, duy quang, đưa bà đến mang nghỉ cuối cùng. Thấy trong ta hiện bóng con người. Chạy vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non, một bờ mộng mị ngày xưa.
nơi mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ suối khe. Trong khi ta về lại nhớ ta đi, đi lên non cao, đi về biển rộng. Ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì, ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng đồng nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người. Lạy Phật con xin